Tướng Tuấn xác nhận đã đạt được tín hiệu hộp đen máy bay KC-212. Quý vị và các bạn thân mến, trao đổi với chúng tôi, Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Võ Tổng Tham mưu Trường Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết, trong ngày hôm nay, 25 tháng 6, lực lượng tìm kiếm của Bộ Quốc phòng đã tra được tín hiệu của hộp đen máy bay KC-212. Theo tướng Tuấn, hiện nay Bộ Quốc phòng cùng các lực lượng tìm kiếm đang tiến hành khẩn trương công tác trục vớt hộp đen, tìm kiếm phi hành đoàn và các bộ phận còn lại của máy bay KC-212. Ngoài ra, cơ quan pháp y quân đội và các cơ quan chức năng liên quan cũng đang vào cuộc xác định danh tính các thi thể tìm được tại Bạch Long Vĩ. Cũng theo tướng Tuấn, việc tìm thấy hộp đen sẽ cung cấp căn cứ cùng với các yếu tố khác để phần nào làm rõ nguyên nhân vì sao máy bay KC-212 chở 9 thành viên phi hành đoàn gặp nạn trong khi đang làm nhiệm vụ. Theo thông tin từ Sở Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn máy bay KC-212, Phó Đô đốc Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam vẫn đang có mặt tại thực địa để chỉ huy các lực lượng trong và ngoài quân đội tiếp tục công tác trục vớt máy bay KC-212 và thi thể các quân nhân. Do áp thấp nhiệt đới đang tiến vào Biển Đông, Bộ Quốc phòng yêu cầu các lực lượng tìm kiếm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lực lượng trục vớt cứu hộ, nhất là trong điều kiện thời tiết tiếp tục diễn biến xấu như hiện nay. Trước đó, trong chiều ngày 24 tháng 6, Thường vụ Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng đã có thông báo chính thức về kết quả công tác tìm kiếm máy bay Su-30 MK2 và KC-212 gặp nạn. Đồng thời, Bộ Quốc phòng xác nhận 9 quân nhân trên máy bay KC-212 đã hy sinh.